Em ơi, nãy nhà em gọi chị về sửa máy à? Vâng. Máy ạ. Chị về sửa máy à chị? Vâng. Máy kia chị ơi. Máy đây chị. Không được sao. Nó bị hỏng phanh rồi. Nó bị hỏng phanh như này chị ạ. Ra nhất đầu bên kia kìa. Nhất nó còn rơi. Nhất nó còn rơi xuống bên kia. Dầu ra một đống này. Cứ nổ lên là nhất nó lại phọt ra bên này. Không biết hỏng cái gì. Cái ốc này. Vâng. Nó bị hở cái gì ấy. Đấy. Chị cứ cho em xem nhé, xem nó bị hỏng cái gì. Vâng. Thế chị cho em sửa nhá. Vâng.
เ
Đi sớm chịu uống rượu, nói như đúng rồi. Nhưng mà cháu không đi sớm đấy. thì không có. Nhiều này. Cả nhà. Mua mai cưới. Nhúa. Lúc đấy đừng có tìm nhuộm nhá. Nhuộm ở Hà Nội này. Hai chắn gì à? Hai hòn luôn đi à? Thứ 6. Nhật em liu luôn. Kéo kín kéo. Kita tu beli kan. Orang yang dah tahu. Đơn giản quá. Một con nhà. Nó không hiểu đâu. Cá với anh hiểu trên không? Em ơi, đi sửa xong máy rồi đấy. Anh Sinh ơi. Ơi. Em ra xem chị sửa xong máy rồi. Xong rồi.
ngon đấy chị nhỉ. Vâng, nên Đi thử xem nào. Phanh tiền này chắc rồi. Xong rồi đấy, ngon. Bánh pháo ok đầy đủ. Em bao tiền chị nhỉ? 300. 300 à? Cái này cái này đi vừa ngon lành. Vâng. Đây, em gửi nhé. Vâng. Em cảm ơn nhá. Vâng, nào hỏng cái gì em lại gọi sửa. Vâng.